Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau sự ra đi đầy tiếc nuối của Mục Lão, Hoắc Vũ Hạo rốt cuộc đã đến Học viện Nhật Nguyệt Hoàng gia nhập học và xuất sắc thông qua khảo hạch của Hiên Tử Văn. Thời gian tiếp theo, hắn chăm chỉ theo vị lão sư trẻ tuổi của mình đã học tập được rất nhiều điều. Tại đây, Vũ Hạo cũng đã gặp gỡ qua các học trò được Hiên Tử Văn chỉ điểm. Trong đó, ấn tượng nhất với Hoắc Vũ Hạo có lẽ là vị học tỷ Quất Tử, bởi hắn đã từng quan sát quá trình cô nàng chế tạo hồn đạo khí cực kỳ tinh xảo. Tuy vậy, ấn tượng đầu tiên khi gặp nhau của hai người quả thật không được tốt. Thời gian rất nhanh trôi qua. Hôm ấy, hiếm lắm hắn và Hòa Thái Đầu đều có thời gian rảnh. Bởi vậy, Hòa Thái Đầu đã đem nốt câu chuyện bí mật của mình kể cho Hoắc Vũ Hạo nghe. Khi biết được vị sư huynh thật thà chất phác trước mặt mình là con cháu hoàng tộc ở đây, hắn vô cùng thất kinh. Nhưng nghe Thái Đầu kể về câu chuyện phức tạp cũng như sự ra đi đầy oan ức của người nhà thì Hoắc Vũ Hạo hết sức sửng sốt. Hắn phần nào hiểu được vì sao Hòa sư huynh lại quyết tâm trả thù đến như vậy. Hôm ấy, cả hai người tâm sự đến khuya mới trở về phòng nghỉ ngơi. Sáng hôm sau, Hoắc Vũ Hạo như thường lệ đến phòng thí nghiệm học tập thì bất ngờ bị đám học sinh ở đây giở trò ma cụ bắt nạt ma mới. Một trong số đó là Quất Tử học tỷ, hắn đã gặp ở ngày đầu tiên. Bên cạnh nàng là Kha Kha, Tử Mộc và Vương Thiếu Kiệt. Cả bốn người đều là những tinh anh năm tư của học viện. Thấy Hoắc Vũ Hạo đến, bọn họ bắt đầu nạt nộ tỏ vẻ không vui khi hắn được Hiên lão sư đặc cách cho sử dụng phòng thí nghiệm này chung với bọn họ. Mới đầu, Hoắc Vũ Hạo tỏ ra rất khách khí, hắn đến đây để học tập, hoàn toàn không muốn tự tìm rắc rối. Nhưng mà bốn người kia được đà lấn tới, không chỉ khúc khích quá đáng mà còn khóa cửa không cho hắn ra ngoài. Bị dồn đến bước đường cùng, Hoắc Vũ Hạo tức giận phản kích. Lần này, hắn ra tay không hề khách khí, đầu tiên là sử dụng ánh kim khủng trảo phá tan cánh cửa kim loại của phòng thí nghiệm. Sau đó tiến lại gần cho bốn người kia một bài học. Đáng nói là đám người trước mắt đều phóng thích ra hồn hoàn và hồn đạo khí đánh trả. Nhưng Hoắc Vũ Hạo dĩ nhiên không để cho bọn họ có cơ hội đắc ý. Trước hết, hắn phóng thích tinh thần kiền nhiễu, khiến phán đoán của những người kia bị ảnh hưởng. Sau đó, trong quá trình chiến đấu, Vương Thiếu Kiệt đã lớn tiếng quát, hắn là thằng con hoang. Điều này đã khiến Vũ Hạo nổi giận, lập tức kích phát ra linh hồn trùng kích, kết hợp cùng tử cực ma đồng tấn công, khiến hắn ta đau đớn rồi ngã nhào xuống đất, thất khiếu chảy máu rồi trực tiếp hôn mê. Tiếp đó, Hoắc Vũ Hạo lần đầu thi triển Quân Lâm Thiên Hạ. Kỹ năng này là một đòn tấn công khủng bố, kết hợp hoàn mỹ giữa lực tấn công vật lý và công kích tinh thần do Mục Lão truyền lại, đã khiến Tử Mộc và Kha Kha lập tức ngất đi. Đúng lúc này thì Hiên Tử Văn có mặt ở phòng thí nghiệm, nhìn đống tàn tích chớp mắt, ông hết sức kinh ngạc nhưng cũng dần hiểu ra sự việc. Hiên Tử Văn đứng chắn phía trước Quất Tử đang vì sợ hãi mà tái mặt với trạng thái cực kỳ kinh hoàng. Nhìn thấy ba người ngã trên mặt đất, y hoàn toàn mất đi niềm tin vào kinh nghiệm của mình. Cả bốn học viên này đều là hồn vương kiêm hồn đạo sư cấp 5, hơn nữa còn là tinh anh trong tinh anh, vậy mà Hoắc Vũ Hạo trong tình huống chưa có thêm hồn hoàn thứ tư đã có thể đánh ngã ba người. Hiên Tử Văn tin chắc nếu mình đến chậm một chút, Quất Tử cũng sẽ không tránh khỏi kết cục tương tự. Lúc này thì Hoắc Vũ Hạo rốt cuộc thu tay về và giải thích tình hình cho lão sư của mình. Hắn cũng phối hợp giúp Hiên Tử Văn trị liệu cho đám người kia, nhưng riêng trường hợp của Vương Thiếu Kiệt thì lại từ chối. Tuy nhiên, chuyện này có chút phiền phức, Thiếu Kiệt là con cháu trong hoàng thất, gia đình gã nhất quyết không muốn bỏ qua chuyện này nên Hiên Tử Văn đã quyết định để Hoắc Vũ Hạo tránh mặt một thời gian, đợi chuyện này lắng xuống. Ông giao nhiệm vụ cho Quất Tử và Kha Kha dẫn Vũ Hạo đến cảnh Dương Sơn Mạch tìm kiếm hồn thú phụ gia cho hồn hoàn thứ tư, sẵn tiện thí nghiệm công dụng của các hồn đạo khí mới hoàn thành. Rất nhanh, Hoắc Vũ Hạo đã cùng hai vị học tỷ bay đến cảnh Dương Sơn Mạch. Tại đây, trong quá trình nghỉ ngơi, hắn đã trổ tài nấu ăn khiến hai người kia hết sức kinh ngạc. Rốt cuộc, Vũ Hạo đã thu phục được hai cô gái này chỉ bằng tay nghề nấu ăn đỉnh cao của bản thân. Trong quá trình tiếp xúc, những hiểm kích trước đó đều được hóa giải hết. Không chỉ vậy, khi nghe Hoắc Vũ Hạo trải lòng về hoàn cảnh của mình, Quất Tử vô cùng xúc động. Cô có chút đồng cảm với hắn, bởi bản thân mình cũng là cô nhi. Nghỉ ngơi xong, Hoắc Vũ Hạo rốt cuộc thấy được kiện hồn đạo khí mà bọn họ phải thử nghiệm. Hiên lão sư đã đặt cho nó một cái tên gọi là toàn địa hình tham trắc hồn đạo khí. Lát sau, ba người đã ngồi ngay ngắn bên trong ghế lái của kiện hồn đạo khí khổng lồ này. Công dụng của nó được ước tính là có khả năng thăm dò địa chất và ẩn giấu hơi thở không để bị hồn thú phát hiện. Rất nhanh, Quất Tử hưng phấn kêu lên, tay trái đẩy thanh kim loại về trước, nhất thời, 6 cái chân kim loại thong thả di chuyển về trước, cả kiện toàn địa hình tham trắc hồn đạo khí cũng bắt đầu rung động. Đến đây thì cũng hết tập 52 Tuyệt Thế Đường Môn. Liệu rằng những diễn biến tiếp theo sẽ như thế nào? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.